bởi vì lo cho em, cha mới quyết cho em qua hẳn. Cha mong rằng một ngày mai tương lai em sẽ được đổi thay. Trước khi đi chẳng có chi, vay ngân hàng trả nợ cho em, bán ngô khoai bán bê châu, vay đủ tiền để mà em đi. Trước cái ngày mà em đi, em có nhớ cha khuyên những gì? Qua bên Hàn đừng ăn chơi, tương lai con sẽ khổ mà thôi. Trước lúc xa sách và đi, em cũng buồn và lệ hoen mi. Cũng hứa chăm, cũng hứa ngoan, khi qua Hàn con sẽ cố gắng. Khi mới đầu em qua đây, em cũng sống với bao nhiêu người, cũng chăm làm, cũng siêng năng, cũng chịu chắn giống như người ta. Chẳng ăn chơi, chẳng là lời, nghĩ ở phòng mặc thời gian trôi. Tới tháng lương, chẳng lề lương, có ít tiền gửi về quê hương. Nhưng ai ngờ chẳng bao lâu, em không gắng, em không chịu làm. Em đưa đòi, em ăn chơi, theo cách sống của xã hội đen. Thích ca ra, thích đi ba, qua vũ trường thả mình em tưng. Cũng xăm tay, cũng xăm lưng, mai tóc nhuộm đủ màu em chơi. Không lo làm lại ham chơi, em đã sống xa vào tệ lạn. Em chơi bài, em chơi lô, hết sóc đĩa tới hịt nhà kè. Thích khoe khoang, thích chơi sang, áo phượng hoàng đủ màu em mang. Thuốc cũng chơi, bia cũng bơi, tự cho mình là một dân chơi. Cứ theo đà bao năm qua, em đã sống ham chơi xa đọa. Thân em giờ tan như ma, mãi chẳng biết có ai nhận ra. Bước qua đây với tương lai, nhưng em giờ còn gì trong tay? Vốn đang vay, lãi đang vay, biết khi nào trả đủ em ơi. Chốn quê nhà con lóng đong, trả khuya sớm nắng mưa tạo tầng. Dẫu chân mỏi và lưng cong, vẫn cố gắng bước qua nắng nơi. Biết không em đã bao đêm, cha thấy buồn và lệ mi tuôn. Bởi lo em, bởi thương em, bởi lúc giờ chẳng còn như xưa. Hãy nghĩ lại đi em ơi, hãy cố gắng thay đổi cuộc đời. Sau trở về con ăn năn, thôi hồi tiếc trách than bạn ơi. Thôi hồi tiếc trách than bạn ơi.